Trời ơi, không biết, trời ơi. Đấy. Xíu nhẹ chân. Cố tình vào mặt nhau hay sao ấy. Chả vậy. Tại sao lại có thể như thế thì Nghe đen vẫn ngơ như rồi. Không vậy. Chắc anh đổ, còn lấy đổ khác hay đổ sang. Thật đấy. Không vậy. Chứ em đi lại hai đường, anh đi có một đường. Em đi 3 đường đi. Hai ba đường này. Em lấy vợ mới đổ vào ấy. Đi tìm mày em. Dỗi. Em đi tắm được. Tiếp bên Em đi. lên xương lên cầm cẳng tay ấy. Sưng Giật nặng lên. lắm chuyện. Chị đi mấy năm đây này Thì với đó thì đưa rồi. ok em. Keo bán được không? Không biết này. Xíu nhẹ chân. Đúng rồi, chân là một. Đến đâu rồi, đến đâu. Cho anh cứ phải nhớ chân này nó dính vào nào. Nó là đi bẩm sinh. Cho mình keo. Tả ví bằng không ví à. Em bọc ngoài. Chị.
Bên này đi một trà đúng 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 cái này nó biết ngón tay này nó dính vào tay lên rồi trời trời ơi không biết trời ơi thay cả hai đi không hai cái hai em làm được hai sao đúng không em bán được em không làm 5 cái được thấy hình nó tính ha mấy mà cái giúp cần là hấp cần là xí anh dày thịt dày